Có lẽ gần đây bạn đã thấy những video lan truyền trên mạng xã hội hay bạn đọc được những tin tức về những vụ việc liên quan đến nhóm người này. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi họ là ai, từ đâu đến, tại sao họ lại chọn Việt Nam làm điểm đến và họ đã ảnh hưởng như thế nào đến xã hội của chúng ta? Trước tiên phải nói rằng mình có rất nhiều người bạn từ Nigeria, họ là giáo viên, họ là những nhà sáng tạo nội dung và họ là những cầu thủ bóng đá. Họ sống tuân thủ pháp luật, tình cảm, vui vẻ. Còn câu chuyện này nói về những nhóm người nhập cư bất hợp pháp hoặc những người đang gây rối tại Việt Nam. Những người này đã làm xấu đi hình ảnh của người Nigeria nói riêng và những người tới từ châu Phi nói chung trong mắt của người Việt. Để bắt đầu, chúng ta cần hiểu rõ người Nigeria là ai và họ đến Việt Nam từ đâu. Nigeria, nếu như bạn chưa biết hoặc mới chỉ biết qua đội tuyển quốc gia Nigeria hoặc một vài cầu thủ bóng đá Nigeria, thì đây là một đất nước ở Tây Phi nổi tiếng với dân số hơn 200 triệu người, đông nhất tại châu Phi. Đây là một đất nước rất đa dạng về văn hóa với hơn 250 nhóm dân tộc và hàng trăm ngôn ngữ khác nhau. Nhưng bên cạnh sự phong phú đó, Nigeria cũng đối mặt với nhiều vấn đề. Ví dụ, kinh tế ở đây thì không ổn định, tỷ lệ thất nghiệp khá là cao, đặc biệt là ở giới trẻ. Nhiều người chỉ kiếm được một vài đô mỗi ngày, trong khi giá cả sinh hoạt thì lại tăng vọt. Thêm vào đó, Nigeria còn gặp những vấn đề như là thiếu điện, bất ổn xã hội và đôi khi là xung đột tôn giáo. Nói tóm lại, cuộc sống ở đây rất bấp bênh. Vì thế, không ít người Nigeria, đặc biệt là những thanh niên trẻ, quyết định đã rời bỏ quê hương của mình để tìm kiếm cơ hội sống tốt hơn của nước ngoài. Các thanh niên Nigeria, nhất là nam giới, sẵn sàng mạo hiểm đến một đất nước xa xôi để tìm kiếm cơ hội đổi đời. Và một trong số đó là Việt Nam. Với họ, Việt Nam không chỉ là một điểm đến hấp dẫn để mà kiếm tiền, mà còn là nơi họ hy vọng xây dựng một tương lai tốt hơn. Vậy họ đến Việt Nam bằng cách nào? Làn sóng người Nigeria nhập cư vào Việt Nam bắt đầu từ khoảng những năm 2000. Trước đó họ thường chọn những nước như là Anh ở châu Âu, Mỹ ở khu vực Bắc Mỹ hay Libya chính tại khu vực châu Phi để mà di chuyển. Nhưng gần đây thì họ đã chọn Việt Nam. Tại sao lại là Việt Nam? Nigeria cách Việt Nam cả đại dương, văn hóa thì khác biệt hoàn toàn, ngôn ngữ cũng không giống nhau. Nói tóm lại là không có gì liên quan đến nhau cả. Thì điều đầu tiên đó là cơ hội kiếm tiền, điểm cốt lõi của những cuộc di cư. Việt Nam, đặc biệt thành phố Hồ Chí Minh là một trung tâm kinh tế phát triển nhanh ở Đông Nam Á. Với những khu chợ sầm uất, những trung tâm thương mại và nhu cầu lớn về thời trang, người Nigeria cảm thấy cơ hội làm ăn của mình đã xuất hiện. Dù thu nhập ở Việt Nam không cao, trung bình chỉ vài trăm đô một tháng đối với họ cho những công việc phổ thông, nhưng so với tình trạng thất nghiệp ở Nigeria, tình trạng bạo lực ở Nigeria thì Việt Nam vẫn là một lựa chọn rất đáng để thử. Thứ hai là đến Việt Nam dễ hơn nhiều so với đến những nước khác. Giả sử bây giờ đến Nhật, đến Hàn mà xem, chắc chắn là khó hơn. Và những năm 2000, Việt Nam có chính sách visa tương đối thoáng so với những nước khác. Thế nên người Nigeria có thể xin visa du lịch hoặc kinh doanh chỉ với vài thủ tục đơn giản. Tuy nhiên, một số người đã lợi dụng những kẽ hở này để ở lại lâu dài tại Việt Nam, dẫn đến tình trạng quá hạn visa, rồi sau đó thì lại trốn visa. Dù hiện nay Việt Nam đã siết chặt hơn, nhưng vào thời điểm đó, đây là một cửa ngõ hấp dẫn để đến Việt Nam. Thứ ba đó là đến Việt Nam làm cầu thủ bóng đá. Một số người Nigeria đã đến Việt Nam qua những cò mồi đến đây để thử việc tại những câu lạc bộ bóng đá. Dù không phải ai cũng có thể trở thành ngôi sao tại V-League, nhưng những hợp đồng này đã mở ra cơ hội để họ đặt chân đến Việt Nam. Sau khi hợp đồng kết thúc hoặc sang thử việc không được ký, nhiều người quyết định ở lại vì đã quen với cuộc sống tại Việt Nam, thấy Việt Nam cũng rất ổn, hoặc là vì họ không còn nhiều lựa chọn ở quê nhà, thôi cứ ở lại Việt Nam có khi còn tốt hơn. Bây giờ thì chúng ta đến với một câu hỏi quan trọng, có bao nhiêu người Nigeria đang sinh sống tại Việt Nam? Đây là một câu hỏi rất khó để trả lời chính xác bởi vì không có ai thống kê chính thức. Hơn nữa, nhiều người Nigeria, đặc biệt là những người ở lại bất hợp pháp thì lại không đăng ký với cơ quan chức năng bởi vì họ bất hợp pháp mà, nên việc thống kê càng thêm phức tạp. Nói tóm lại là không có con số cụ thể. Tuy nhiên, dựa trên một số nguồn tin, cộng đồng người Nigeria ở Việt Nam tập trung chủ yếu ở thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là khu vực quận Tân Phú và quận 7 cũ. Đây là những nơi có những khu chợ thời trang sầm uất hoặc những cộng đồng người nước ngoài sinh sống. Ước tính số lượng người Nigeria tại Việt Nam có thể dao động từ vài trăm đến vài nghìn người tùy vào thời điểm. Con số này bao gồm cả những người hợp pháp lẫn không hợp pháp. Điều thú vị là họ thường không sống rải rác mà thường tụ tập thành những cộng đồng nhỏ. Họ thuê nhà chung, chia sẻ chi phí sinh hoạt cho nó rẻ hơn và giúp đỡ nhau ở trong công việc, nhưng không phải là lúc nào cũng giúp đỡ tốt mà đôi khi lại trở thành đàn đúm. Ở thành phố Hồ Chí Minh, bạn có thể bắt gặp những khu nhà trọ
nơi mà người Nigeria sinh sống. Có đủ những lý do, có số lượng người Nigeria ở Việt Nam rồi, vậy thì họ sống ra sao, làm nghề gì để mưu sinh tại Việt Nam? Chắc chắn là cuộc sống của họ không hề dễ dàng. Đầu tiên là khác biệt về mặt ngôn ngữ. Ngôn ngữ là một rào cản rất lớn. Hầu hết người Nigeria nói tiếng Anh, nhưng mà tiếng Việt thì khó học. Họ cũng phải học những câu giao tiếp cơ bản để làm việc, nhưng vẫn gặp khó khăn khi giao tiếp với người Việt Nam chúng ta. Kỳ thị cũng là một vấn đề lớn. Một số người Việt Nam do ảnh hưởng từ những tin tức tiêu cực, do những cái nhìn không thiện cảm với người Nigeria nên khiến người Nigeria bị cảm thấy cô lập, dù không phải ai cũng là người xấu. Ở Việt Nam, người Nigeria không phải là cộng đồng ngoại quốc lớn như là Hàn, Trung hay Nhật, nhưng họ lại là một cộng đồng rất đặc biệt, gây sự chú ý về mặt tích cực lẫn tiêu cực. Ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một vài tỉnh lân cận, họ thường sinh sống thành những khu vực như đã nói. Một số đến đây để dạy tiếng Anh, một số để làm kinh doanh nhỏ lẻ hoặc là truyền giáo, nhưng cũng không ít người hoạt động trong những vùng xám hoặc vùng tối, giữa hợp pháp và bất hợp pháp, thậm chí là những đường dây lừa đảo xuyên quốc gia. Nghề nghiệp phổ biến nhất mà người Nigeria lựa chọn tại Việt Nam chính là dạy tiếng Anh. Với lợi thế là những người nói tiếng Anh bản xứ hoặc gần như bản xứ, bởi vì tiếng Anh là một ngôn ngữ tại Nigeria, nên là họ dễ được những trung tâm tiếng Anh mời về dạy. Đặc biệt là ở những tỉnh có ít người bản xứ. Và người Nigeria thì có một cái lợi thế, đó là mức lương của họ thường là thấp hơn so với mời giáo viên tiếng Anh từ chính Anh, Mỹ hoặc thậm chí là Philippines. Tuy nhiên, không phải ai cũng có bằng cấp chuẩn hoặc là visa lao động hợp pháp, dẫn đến việc nhiều người phải dạy chui, không hợp đồng, không bảo hiểm và luôn nơm nớp lo sợ khi công an kiểm tra bất ngờ. Mức lương lao động từ vài trăm đô cho đến hơn 1.000 đô mỗi tháng tùy vào trình độ, kinh nghiệm và khả năng thương lượng của họ. Nghề nghiệp phổ biến thứ hai đó là họ tham gia vào các hoạt động buôn bán các mặt hàng thời trang, đặc biệt là giày thể thao, quần áo second hand và những sản phẩm mang phong cách châu Phi rất đặc trưng. Họ thường nhập hàng từ Trung Quốc cho rẻ và tiện hoặc là gửi từ quê nhà Nigeria với những sản phẩm mang phong cách địa phương, sau đó bán lại cho người Việt Nam hoặc cho chính những người châu Phi đang sinh sống tại Việt Nam. Một số còn làm dịch vụ vận chuyển hàng xuyên biên giới, dù đôi khi đó chỉ là vỏ bọc cho những hoạt động không mấy minh bạch. Một lĩnh vực khá đặc thù nữa đó là truyền đạo. Không ít người Nigeria theo đạo Tin Lành hoặc Ngũ Tuần. Họ đến Việt Nam và tổ chức những buổi cầu nguyện nhỏ tại nhà, mời gọi cộng đồng cùng tham gia. Tuy nhiên, các hoạt động tôn giáo này thường mang tính cá nhân, nhỏ lẻ và chưa có tổ chức chính thức công nhận. Vì thế, cũng có trường hợp bị kiểm tra, yêu cầu giải tán hoặc bị từ chối gia hạn visa vì không đúng mục đích nhập cảnh. Bên cạnh những người làm ăn chân chính, một số người Nigeria tại Việt Nam dính líu tới những hoạt động lừa đảo. Và một trong những hoạt động nổi bật nhất đó chính là lừa tình. Kịch bản phổ biến nhất là giả dạng là lính Mỹ hoặc là doanh nhân người Anh gốc Phi hoặc là kỹ sư giàu khí giàu có, làm quen với phụ nữ Việt Nam trên các mạng xã hội, rồi dần tạo lòng tin, tỏ tình, hứa cưới, sau đó bịa chuyện, ví dụ như là gửi quà bị hải quan bắt giữ hoặc là cần tiền làm thủ tục nhận tài sản thừa kế hoặc là cần giúp để sang Việt Nam sống chung. Không ít người vì nhẹ dạ mà chuyển cho những đối tượng này hàng trăm triệu đồng rồi cả tỷ đồng. Có trường hợp báo chí đưa tin lên đến hơn 6 tỷ đồng với hàng chục nạn nhân khác nhau trên toàn quốc. Phải nói rằng các bà, các cô thì đôi khi là cũng nhìn những anh chàng này và cũng cảm thấy rất là thích, rất là quý, không hiểu tại sao nữa. Ngoài những vụ như vậy, còn có những vụ liên quan đến rửa tiền, lừa đảo đầu tư, làm giả giấy tờ như là hộ chiếu, visa, giấy phép lao động. Một số người nhập cảnh bằng visa du lịch nhưng sau đó tìm cách ở lại lâu dài bằng cách làm giả giấy tờ, kết hôn giả hoặc là liên kết với những đường dây hợp thức hóa cư trú. Những hành vi này khi bị phát hiện thường dẫn đến bị trục xuất, cấm nhập cảnh hoặc là xử lý hình sự tùy theo mức độ vi phạm. Không ít người thì vẫn cố gắng lợi dụng việc kết hôn với phụ nữ Việt Nam để có thể tạm trú hoặc là quốc tịch Việt Nam. Một số thực sự có gia đình, có con cái sinh sống ổn định, nhưng cũng có những trường hợp sau khi lấy vợ Việt, người chồng Nigeria sẽ biến mất hoặc bị phát hiện sử dụng hôn nhân như một công cụ hợp pháp để mà ở lại Việt Nam, rồi sau đó tiếp tục dính líu đến hành vi lừa đảo. Với một số lượng không nhỏ người nhập cư bất hợp pháp, thì Việt Nam đang phải đối mặt với một bài toán quản lý rất là phức tạp. Việc trục xuất không chỉ tốn kém mà còn có thể tạo ra các vụ việc căng thẳng như đã thấy trong những video lan truyền trên mạng gần đây. Điều này thì đặt ra một vấn đề, làm sao để vừa đảm bảo an ninh, vừa tôn trọng quyền lợi của những người nhập cư. Và trước khi kết thúc video này thì mình muốn chia sẻ một góc nhìn khác. Người Nigeria ở Việt Nam, dù hợp pháp hay bất hợp pháp thì họ cũng là những con người đang tìm kiếm một cuộc sống tốt hơn. Hãy thử đặt mình vào vị trí của họ. Bạn phải rời xa quê hương đến một đất nước xa lạ, không biết ngôn ngữ, không quen văn hóa và phải bắt đầu từ con số 0. Chắc chắn là không hề đơn giản.
Câu chuyện của họ ở một góc nào đó rất giống với hành trình của người Việt Nam mình khi mà đi lao động ở nước ngoài. Chúng ta cũng từng bị kỳ thị, từng gặp khó khăn, nhưng mà vẫn kiên trì để xây dựng cuộc sống mới. Vậy thì tại sao chúng ta nếu có cơ hội thì không thử mở lòng hơn với những người thực sự tốt, những người đang cố gắng hòa nhập với xã hội Việt Nam? Còn các bạn thì sao? Các bạn nghĩ gì về cộng đồng người Nigeria tại Việt Nam? Bạn có từng gặp họ hay nghe những câu chuyện nào thú vị hay không? Hãy để lại bình luận bên dưới để chia sẻ với mình cũng như những khán giả khác của bình luận viên Hải Thanh Story. Mình rất mong được lắng nghe ý kiến của các bạn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Nếu cảm thấy thú vị, đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video kế tiếp. Chuông thông báo cũng nhớ hãy bật lên nha. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt từ bình luận viên Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.